Cô gái còn chưa thấy mặt phu quân của mình bao giờ mà đã bị bắt phải gả cho đến khi ngồi trong tân phòng rồi mà vẫn chưa thấy được mặt của chú rể. Lỡ như không phải người cô thích thì dù động phòng cũng chẳng thể quay về được. Đúng lúc ấy tân lang bước vào. Vô gái vô thức siết tay, vừa hồi hộp vừa sợ hãi. 2 ngày trước đó, đây là Tô Thiển Thiển, chỉ còn 1 tháng nữa là tròn 30 tuổi. Đây cũng là lần thứ 99 lão mẹ bắt cô đến xem mắt, là siêu đầu bếp của nhà hàng 3 sao Michelin. Cô cho rằng chọn đàn ông cũng giống nấu ăn, nhất định phải lựa chọn tỉ mỉ trau chuốt. Tô Thiển Thiển đang ngồi xem phim thì bị mẹ gọi. Bà giục cô mau cầm hoa lên, lát nữa trông thấy người đàn ông cầm hoa hồng thì đó chính là đối tượng xem mắt. Cuối cùng thì đối tượng xem mắt cũng đã đến, người đó cũng cầm một bông hoa màu hồng, quả thực là cay mắt Tô Thiển Thiển. Cô nàng há hốc mồm nhét mẹ luôn hoa vào miệng bỏ chạy ngay và luôn làm bà mẹ phải đuổi theo. Tôi cũng chả hiểu kiểu gì mà đuổi đến giữa đường bà mẹ mới nói sự thật cho con gái nghe, rằng bà bị bệnh rồi không còn nhiều thời gian nữa. Đó cũng là lý do vì sao mẹ bắt Thiển Thiển phải đi xem mắt. Ngay lúc cô nàng chạy về phía mẹ thì một chiếc xe lao nhanh qua, trong cơn mơ màng giữa sự sống và cái chết, từng ký ức xa lạ vụt qua trí óc như những thước phim. Có một cô gái trông giống hệt Thiển Thiển bị người ta gọi là đầu con thứ thấp hèn, có mẹ sinh không có mẹ dưỡng. Cô gái đó bị rất nhiều người bắt nạt mà không thể phản kháng. Nhà họ Tô có một vị tiểu thư do nha hoàn sinh, người trong nhà dự định gả cô ấy cho vị tướng quân lông mọc đầy mình thay cho tiểu thư khác. Tỉnh lại lần nữa, Thiển Thiển theo bản năng tìm mẹ, cô chỉ nhớ lúc nãy hình như mình bị xe đâm giữa đường, sao bây giờ lại đứng ở đây nhỉ? Nha hoàn chẳng hiểu tiểu thư làm sao cứ thấy cô ấy nhắc đến lão phu nhân đã mất hoài, làn tiểu nha đầu hoảng sợ không thôi. Bấy giờ Thiển Thiển mới thấy nha hoàn này quen lắm, giống y như nha hoàn trong bộ phim kia. Sau khi biết tên của nha đầu là Danh Thiển Thiển mới vỡ lẽ. Không phải chứ, sao lại xuyên không vào bộ phim bản thân đã từng xem chứ? Không được, Thiển Thiển quyết định đập đầu tư tìm đường về nhà. Nghĩ thì nghĩ thế cơ mà lúc thực hành khác xa với thực tế lắm, người bình thường làm gì có can đảm đi chớt, mà đập đầu như thế thì đau lắm ó. Thiển Thiển đang tự hỏi bản thân có phải vượt hết các ải của nhân vật này không thì bỗng nhiên giọng của mẹ vang lên. Bà nói nếu cô muốn quay về thế giới thực thì bắt buộc phải hoàn thành các điều kiện sau, đó chính là phải tìm thấy vị lang quân mình thích và make love với đối tượng yêu đương. Chỉ có như thế cô mới có thể trở về thế giới hiện thực. Nghe đến đây Thiển Thiển ngượng ngùng không thôi, yêu đương thì thôi đi, lại còn phải để lần đầu tiên lại đây nữa. Đã thế Thiển Thiển chỉ có thời gian là 7749 ngày, nếu không hoàn thành được nhiệm vụ thì sẽ tan thành mây khói. Hết cách cô chỉ đành quay đầu hỏi Danh rằng nguyên chủ có người yêu hay không. Mặc dù không có người yêu nhưng mà mai là ngày Thiển Thiển phải gả chồng rồi. Quả thực là Fast and Furious luôn, ngày mai đã có thể động phòng được rồi. Bây giờ Thiển Thiển mới nhớ ra nguyên thân sẽ phải gả cho vị tướng quân lông dài thay bà chị thất đức của mình. Vừa nhắc Tào Tháo thì Tào Tháo đến, nhị tiểu thư Tô ra tới làm Danh sợ hãi không thôi. Còn Thiển Thiển ấy hả? Cô nàng sai ít ông đây đếch sợ, trong cái vẻ kém văn hóa này đi giống kiểu kẻ lắm trò nhất trong các thiếu nữ khuê các. Cái mặt thì dài nhọn hoắt, khác trời khác đất khác chồng khác con, tưởng ức hiếp người khác vui lắm hay sao? Hừ, ai cũng được cha mẹ sinh ra, không ai có nghĩa vụ phải chiều lòng ai hết. Mặc dù Tô Thiển Thiển mắng hăng lắm cơ mà vẫn không chịu nổi kiểu chơi hội đồng, chỉ có thể chịu trận đã thế còn bị hắt nước bẩn tại phủ tướng quân. Cuối cùng tướng quân vẫn cưới một cô gái mình không yêu, người luyện thuần dương công nên lông dài khác thường. Chỉ khi thành công mới khôi phục lại như thường được. Thuộc hạ của tướng quân khuyên hắn cạo hết lông lá trước khi động phòng đê. Cơ mà tướng quân khung thích thế. Ngồi trong tân phòng, Tô Thiển Thiển hồi hộp lo sợ hãi, sợ nếu động phòng với người mình không thích thì cũng sẽ không quay về được. Nhìn khuôn mặt toàn lông với lá, vì để được về nhà với mẹ già, Thiển Thiển cố gắng vượt lên chính mình, thử tự thôi miên thao túng tâm lý bản thân, đứng dậy vươn tay định cởi áo tân lang. Ai mà ngờ tên mặt lạnh này lại hất tay cô ra, nói nếu không phải không thể chống lại lệnh vua thì cô không xứng gả vào phủ tướng quân. Đúng là kiêu ngạo mà. Tướng quân tiếp tục cảnh cáo cô nếu đã vào phủ thì phải học cách an phận thủ thường, mang danh phu nhân của phủ tướng quân thì phải tự lo liệu cho ổn thỏa. Thiển Thiển không ngờ tới mình thế mà lại bị con Tinh Tinh này chê. Cô tự nhận dù mình không xinh đẹp như hoa như ngọc nhưng cũng ok lắm mà. Không thể nhịn nổi cục tức này, Thiển Thiển lập tức cầm bình hoa đập cái bốp lên đầu tướng quân. Nào ngờ vừa đập thì bản thân cũng bị văng ra luôn. Bằng một cách thần kỳ nào đó, lông lá của Tinh Tinh rớt hết, lộ ra khuôn mặt đẹp dai lai láng. Cũng chả hiểu Thiển Thiển ném bình hoa kiểu gì mà lại giúp hắn hoàn thành thần công sớm hơn dự định. Nếu đẹp dai thế này, Thiển Thiển không ngại động phòng với hắn sớm ngày về nhà. Dù sao ngủ với dai đẹp không uổng công cô vất vả du hành thời gian. Chỉ là đáng tiếc người ta từ chối chê cổ, không muốn make love cũng không muốn thấy mặt Thiển Thiển. Dựa theo cách nói hiện đại, Tô nữ thần bị đàn ông cao phú soái vứt bỏ một cách vô tình, xem ra nhiệm vụ này có hơi gian nan đấy. Biết trước thì cô tìm mợ bạn trai từ sớm rồi. Khôn sao với trí tuệ và sắc đẹp cộng thêm tài nấu ăn, Thiển Thiển không tin mình không thể hạ gục nổi tên mặt lạnh. Theo kinh nghiệm xem phim bao năm, Thiển Thiển biết mình bị đưa vào lãnh cung rồi, nếu không gặp được tên mặt lạnh thì cô phải hoàn thành nhiệm vụ như thế nào bây giờ? Bên này tướng quân nhận được thư của mẫu thân rằng bà sắp đến, trường hợp này lại cần cô hu nhân là Tô Thiển Thiển ra mặt rồi, thế nên cô nàng sung sướng hưởng thụ sự phục vụ của đám người hầu, thậm chí còn tưởng tượng ra cái cảnh tên mặt lạnh sẽ biến thành tiểu nãi cẩu quỳ xuống đất nũng nịu cầu xin mình. Chứ thực tế nó khác lắm ấy, dù trong lòng mãnh liệt như sói thì cũng phải tỏ ra dịu dàng như cừu. Hết cách sống ở dưới mái hiên không thể không cúi đầu mà, chỉ là Thiển Thiển sẽ không ngờ tới quân giao sẽ có một biểu muội xinh đẹp. Theo kinh nghiệm xem phim quá 180 phút trên một ngày, cô nàng chắc chắn biểu muội Tịnh Nhược này là kẻ phản diện số 1, mà ôi chưa chi đã tăng độ khó cho game rồi. Thiển Thiển đợi mãi mới thấy mộng chè ra, chà xem khí thế này hạ gục được bà ấy là sẽ hạ gục được tên mặt lạnh. Chỉ là ngay khi bà vừa xuống, Thiển Thiển dùng hết vốn từ ngữ của mình thổi gióng cầu vồng khen bà tới tấp. Xem ra có vẻ mộng chè cũng có hảo cảm với cô, dù sao cũng mang danh là thiên kim của phủ quốc công mà. Tịnh Nhược không cam lòng nhắc nhở Thiển Thiển gả vào phủ tướng quân cũng là phúc rồi, còn giới thiệu mình với quân giao là Thanh Mai Trúc Mã. Cứ có là Thanh Mai Trúc Mã thì giờ cô mới là chính thất, vẫn phải xưng là tẩu nhé. Không khí đang vui vẻ thì bị tỷ nữ của Tịnh Nhược phá hủy. Tiểu nha đầu đó kiêu ngạo lắm, hất đầu nhắc nhở Thiển Thiển rằng tiểu thư nó là cháu gái ruột của đương kim hoàng hậu.
Quả bình thường không lọt vào mắt, ái chà chà chống lưng ghê gớm đấy, chỉ xem ra khó trêu chọc rồi đây. May mà lão phu nhân nhanh trí kéo cả nhà đi vào. Lần này bà đến đây một là xem con dâu, hai là muốn đôi trẻ sớm hoàn thành mong muốn được làm tổ mẫu của mình. Nào có ngờ tới Quân Dao lại chắp tay chưa từng nghĩ tới vấn đề này, chỉ nghĩ tới thiên hạ cũng chẳng xung đột với chuyện sinh con đâu. Lão phu nhân vẫn mỉm cười bắt đôi trẻ sớm ngày tạo em bé, xem ra Mộng Chè này vừa lòng Thiển Thiển lắm. Ngồi trên bàn cơm, Quân Dao không gắp thực ăn cho vợ thì thôi lại còn gắp cho biểu muội Tịnh Nhược trước mặt bao người. Đã thế lão phu nhân liền gắp thịt ngỗng Tịnh Nhược đưa cho con dâu. Quân Dao không hiểu tại sao mẫu thân đại nhân lại cố ý xa lánh Tịnh Nhược như vậy, hỏi thừa thế nhỉ, không bênh con dâu cưới hỏi đàng hoàng, chả lẽ lại bênh tiểu ba. Nghe mẹ chồng tiêu hóa kém, Thiển Thiển liền muốn thể hiện khả năng siêu đầu bếp 3 sao Michelin của mình lại bị Tịnh Nhược ngăn cản. Bạch Liên Hoa cho rằng người có thân phận như họ không nên đích thân xuống bếp như thế, gì chứ Thiển Thiển thân là con dâu cảm thấy xuống bếp vì mẹ chồng là chuyện thiên kinh địa nghĩa. Lão phu nhân được cô nàng dỗ đến là vui vẻ, liền kêu đôi trẻ uống rượu Dao bôi trước mặt mình, yêu cầu của Mộng Chè mà sao cô nàng có thể từ chối được. Tuy nhiên khi uống rượu Thiển Thiển lại bị Quân Dao cảnh cáo, lão phu nhân vẫn chưa thôi, kêu con trai mau đút ăn cho thể tử, chỉ chờ có thể Thiển Thiển liền há miệng chờ mong. Ai mà ngờ tên chó này lại nhét miếng xương to tướng vào mồm cô nàng, làm hình tượng ngọc nữ suốt 30 năm của Tô Thần này bị phá hủy trong phút chốc. Chỉ có điều Thiển Thiển không hiểu sao Mộng Chè lại không muốn con trai mình và Bạch Liên Hoa kia qua lại với nhau nhỉ. Danh thấy nếu được lão phu nhân yêu thích vậy thì cuộc sống của bọn họ có thể thay đổi rồi. Thiển Thiển không khỏi chật một tiếng. Từ xưa đến nay nhà giàu sàn đều lắm chớp chóc, đều giết người bằng cách âm thầm cả, càng vinh váo thì chết càng sớm. Đẳng cấp của Bạch Liên Hoa và lão phu nhân cao siêu hơn Mụ Nhị tiểu thư nhiều, đều là giết người không giao cả. Cảnh ngộ của cô nàng bây giờ có thể nói là rất cam go, nhưng Bạch Liên Hoa kia lại dám tranh nam nhân với cô, làm Thiển Thiển khó chịu không thôi. Hôm sau, Thiển Thiển thể hiện tài năng đẳng cấp của 1 sao Michelin, nấu ra một bát cháo đơn giản cũng có thể hút hồn của lão phu nhân. Đến một người kén ăn có vấn đề về dạ dày như bà mà cũng phải yêu cầu thêm bát thứ hai. Thiển Thiển hầu hạ Mộng Chè quá tốt, làm Quân Dao không thể bắt bẻ. Mà hắn cũng chẳng muốn nợ ân tình của cô nàng, thế nên đồng ý nếu có bất cứ yêu cầu gì miễn là hợp lý thì sẽ đồng ý. Thiển Thiển vui vẻ muốn đập tay thề. Nào có ngờ người bình thường như cô làm sao chịu được cái đập tay có chứa nội lực của một tướng quân. May sao tên chó này còn có lương tâm đỡ lấy cô. Từ ngày đó trở đi Thiển Thiển nấu các món ăn khác nhau, không món nào trùng lặp cho Mộng Chè nếm thử. Đến cả Tử Hiên cũng nghi ngờ liệu có phải phu nhân là thần chủ đầu thai không dị. Trong lòng Quân Dao nổi lên nghi ngờ, liền lệnh Tử Hiên đi điều tra Tô Thiển Thiển. Tử Hiên vừa rời đi thì Thịnh Nhược đến, thì ra lý do Quân Dao nhu hòa với Bạch Liên Hoa là vì ả ta từng cứu hắn lúc nhỏ, thế cho nên mới muốn lấy ả làm vợ. Tất nhiên Bạch Liên Hoa cũng muốn gả cho gã. Đáng tiếc mệnh vua khó trái, Thiển Thiển tình cờ đi vào trốn một bên, nghe thấy được không khỏi oẹ oẹ trợn trắng mắt. Đúng lúc ấy lão phu nhân đi tới còn kéo cả cô nàng theo nữ, bà cắt ngang hai tên cẩu nam nữ không cho chúng có cơ hội tiếp xúc tay chân. Trước tiên bà hỏi thăm sức khỏe của hoàng hậu nương nương rồi khen lấy khen để con dâu, khiến Bạch Liên Hoa sương chân. May mà Mộng Chè đến kịp thời. Xem ra trò mèo của Bạch Liên Hoa không hoàn thành được. Tịnh Nhược lại nghĩ Di Mẫu nhắm vào ả như thế 9 phần 10 là do cô gái họ Tô giở trò. Ái chà chà, cái ánh mắt Bạch Liên Hoa hận Thiển Thiển rõ rành rành luôn. Quân Dao lại thầm nghĩ mẫu thân thiên vị cô ấy như vậy, bản thân nên đối mặt như thế nào. Khi Thiển Thiển đang nướng cá cùng Danh thì bị cướp mất, là tên Bạch Y nam tử này. Đã lấy cá của người ta thì thôi đi, lại còn chê cổ Đường là phú ngân hàng nờ tướng quy nờ lại ở cái nơi hẻo lánh này. Hừ, chưa hỏi tội là may lắm đấy nhá. Y có mang thứ gì đến thì Thiển Thiển này cũng đều nấu được. Chỉ có món người không nghĩ tới chứ không có món ngon nào mà cô không nấu được. Nhìn Nam Cung Hạo rời đi, Thiển Thiển không khỏi suy tư. Nhìn cách ăn mặc xa hoa đấy, không phải là con nhà giàu thì cũng là con nhà quan, có thể giao lưu sâu ha ha, biết đâu sau này lại giúp cô hạ gục tên mặt lạnh thì sao. Hôm sau Nam Cung Hạo mang đến một túi bột mì, đầu bếp giỏi thực sự có khả năng biến mọi thứ thành điều kỳ diệu. Vừa khéo Thiển Thiển chính là đầu bếp giỏi như vậy, là đầu bếp 3 sao của Michelin. Ở thời đại này cô nàng tự tin nhận đứng thứ 2 thiên hạ thì tuyệt đối không ai dám nhận đứng đầu. Mùi thơm rất nhanh bay ra khỏi phòng hút hồn Tử Hiên. Sở Quân Dao quyết định đi xem. Nam Cung Hạo nhìn mấy đĩa bánh kem không khỏi thấy mới lạ, nuốt nước bọt ực. Chờ khi Tử Hiên và Sở Quân Dao vào, Thiển Thiển mới biết tên này thế mà lại là Tam hoàng tử. Không có Nam Cung Hạo đi rửa tay, Thiển Thiển dự định bón luôn cho đối phương để kích thích lòng chiếm hữu của Sở Quân Dao. Không biết có kích thích hay chưa cơ mà tên mặt lạnh này vẫn cứ là lạnh lùng cảnh cáo cổ đừng làm rối loạn mù mịt nơi đây rồi rời đi. Sang hôm sau, Nam Cung Hạo mặt dày cho người khiêng đồ vào phủ tướng quân rồi nhắc đến phu nhân của hắn, nếu cảm thấy không thích y cũng có thể bẩm báo phụ hoàng rút lại thánh chỉ, rồi ban thánh chỉ cho hắn và Tịnh Nhược thành thân với nhau. Đáng tiếc Tịnh Nhược là cháu gái ruột của hoàng hậu, chắc chắn thành thượng sẽ không để đôi cẩu nam nữ ấy đến với nhau. Tử Hiên sau khi điều tra liền trở lại báo cáo. Bây giờ cậu ta mới biết tướng quân nhà mình bị lừa cưới rồi. Tô Thiển Thiển là Tam tiểu thư con vợ lẽ của nhà họ Tô. Hai vị đích tiểu thư lớn hơn không chịu gả nên mới để Tam tiểu thư gả thay. Các tiểu thư trong thành tướng quân là một con tinh tinh. Tử Hiện cho rằng thì ra phu nhân nhà mình mới là nữ trung hào kiệt không sợ lông chấp nhận gian khổ. Bên này, Nam Cung Hạo thấy Tô Thiển Thiển cứ ủ rũ liền cười hố hố kêu ai chọc cổ y đi tìm kẻ đó tính sổ cho. Vừa nghe đến tên của Sở Quân Dao đã khóc thét cầu xin cô nàng đổi đối tượng, thôi thì Thiển Thiển đành đổi sang nhị tiểu thư Tô ra vậy. Dị là Nam Cung Hạo hứa nhất định sẽ tìm vài người đánh cho con ả đó mấy gậy. Bên này, mặc dù đã biết sự thật nhưng có vẻ tướng quân cũng chẳng định thay đổi mà còn lệnh Tử Hiên giữ bí mật. Khi Thiển Thiển vừa mới nấu món mới cho Tam điện hạ xong thì bị Sở Quân Dao cướp đi, hắn cho rằng cô không nên ở đây mới phải, hay không ở đây thì ở đâu. Lên trời à, mà hắn cũng chẳng ngờ Thiển Thiển lại nói cho Tam điện hạ biết mối quan hệ chân thật của họ. Dù sao với Thiển Thiển mối quan hệ giữa mình và hắn nói thẳng ra cũng chỉ vì lợi ích, cũng chẳng có gì quan trọng cả. Nam Cung Hạo muốn tướng quân nhường Thiển Thiển cho mình, nếu bận tâm về lệnh vua thì y sẽ xin phụ hoàng ban thánh chỉ là được. May mà lòng tự trọng đàn ông của tên này vẫn có nên hắn mới vươn tay giữ Thiển Thiển lại, nếu không cô không thể nào diễn tiếp được nữa rồi.
Hai người đàn ông giành qua giành lại cứ kéo tay Thiển Thiển hoài làm cô ấy đau chớt đi được. Thiển Thiển muốn nhịn lắm cơ mà không thể nào nhịn được nữa liền hét lên rằng ra. May sao lão phu nhân kịp thời đến mới có thể giúp nữ chính thoát khỏi tình cảnh tú la hỏa tá tràng này. Hôm nay bà đặc biệt tới miếu để cầu canh Tống Tử thần tiên, cho ai chưa biết canh Tống Tử là để cầu sinh con nối dõi. Người một cái thôi mà hồn của Thiển Thiển sắp bị vị đắng của nó làm cho quy thiên. Cô nàng chả muốn uống một chút nào nhưng mà lại không tiện từ chối Mộng Trừ. Hơn nữa tên chó mặt lạnh cũng đã uống, Thiển Thiển chỉ đánh cắn răng nuốt. Hơn nữa lão phu nhân đã mời đại phu chuẩn bị một tân phòng cho đoi trẻ. Xem ra quả này không trốn được thật rồi. Chỉ mới uống có một lúc mà Thiển Thiển đã thấy choáng vàng hoa mắt cả người nóng lên. Chả có lẽ lão phu nhân bỏ xuân dược vào. Mặc dù cô nàng rất chờ mong buổi make love này để sớm ngày trở về nhà với mẹ già, nhưng sao tên mặt lạnh này lại ngồi nhắm mắt như trời trồng thế. Hắn ta nhớ mẫu thân từng nói đàn ông tam thê tứ thiếp là chuyện bình thường nhưng Tịnh Nhược thì không được. Giờ trong triều họ ngoại nắm quyền lớn, thánh thượng đã có ý đề phòng hoàng hậu, nếu hắn thực sự lấy Tịnh Nhược thì bệ hạ chắc chắn sẽ sinh lòng khúc mắc. Mà Sở ra đời đời trung thần giữ tấm lòng thanh liêm không thể để vì một đứa con gái mà mất hết được. Đợi mãi mà chả thấy chủ động gì cả, hết cách Thiển Thiển chỉ đành tiến tới trước. Ai mà ngờ cô nàng lại bị Sở Quân Dao bảy tay bảy chân cảnh cáo chứ, quả thực là chả hiểu phong tình gì cả, làm cổ đau hết cả lưng. Thiển Thiển chưa từ bỏ ý định của mình, cố ý ngã vào người Sở Quân Dao hòng tạo ra một nụ hôn bất ngờ lại bị hắn né được. May sao vẫn tạo ra tình huống cabin kinh điển. Còn có cảnh vô tình vấp ngã quấn lấy nhau ở trên giường. Có điều tên nam nhân này rất chi là không phối hợp nhé, thế mà lại điểm huyệt người ta rồi lại cởi áo cả hai ra chỉ vì thấy nóng. Ôi thật sự là cạn lời mà, cho dù Sở Quân Dao có xảy ra chuyện gì với Tô Thiển Thiển hay không thì danh dự và tiết tháo cả đời của cô ấy đã gắn chặt với hắn rồi. Cả đời này cô ấy không thể nào làm vợ người khác được nữa. Thiển Thiển không thể hiểu nổi, chẳng qua cũng chỉ là ngủ với nhau một đêm để sinh con thôi mà, đàn ông đàn an gì mà lề mề. Sở Quân Dao nhận ra suy nghĩ của cô gái đúng là rất nguy hiểm, chẳng giống người bình thường gì cả. Đương nhiên rồi, dù sao thì linh hồn của cô ấy cũng là đầu bếp tô nữ thần của thế kỷ hiện đại mà, sao mà giống mấy nữ tử cổ đại được. Hơn nữa hắn là người đàn ông trên danh nghĩa của cô. Thiển Thiển không ngủ với hắn thì ngủ với ai được, lẽ nào muốn làm quả phụ. Tịnh Nhược nghe tỷ nữ báo thì tức giận không thôi, liền nghĩ cách phá đám đôi trẻ. Bên này, sau khi bình tĩnh lại đôi trẻ liền ngồi đàm phán. Tô Thiển Thiển nói ra 3 điều kiện của mình. Thứ nhất, tuy trên danh nghĩa cô đã gả cho hắn nhưng không được hạn chế sự tự do của mình. Thiển Thiển không muốn làm chim trong lồng. Điều kiện thứ hai, tục ngữ nói có tiền mua tiên cũng được, hắn phải có nghĩa vụ chi cấp cho cô. Điều kiện thứ ba đó chính là cười một cái. Sở Quân Dao đã bao giờ cười đầu thế nên trông hắn giật môi như bị động kinh, làm Thiển Thiển tí thì phun nước miếng khạc khạc. Đúng lúc ấy Sở Quân Dao cảm nhận được bên ngoài có người. Thiển Thiển nhanh trí rền rỉ cho người bên ngoài nghe. Lão ma vui vẻ lập tức chạy về báo cáo với lão phu nhân. Lại một người nữa đến, lần này là tỷ nữ của Bạch Liên Hoa. Thì ra con ả Tịnh Nhược giả vờ ngất xỉu rồi bốc phét cái gì mà bệnh tim để kéo Sở Quân Dao qua. Đã thế Thiển Thiển liền giả bộ biết chút y thuật giày vò ả ta một thể còn muốn châm cứu nữa. Tịnh Nhược nằm trên giường mồ hôi lạnh bắt đầu chảy ròng ròng. Tỷ nữ của ả ta cũng hoảng sợ tìm mọi cách ngăn cản Thiển Thiển. Ai dô sao mà ngăn cản được ổ chứ. Quả nhiên Bạch Liên Hoa vừa thấy Thiển Thiển rút kim chuẩn bị đâm xuống đã hoảng sợ mà ngồi bật dậy, không quên diễn nét yếu đuối. Gì mà Quân Dao ca ca ta làm sao vậy? Rồi là nhìn thấy huynh là ta khỏe rồi. Càng nhìn đôi cầu nam nữ khoe ân ái này, Thiển Thiển càng ngứa mắt, kim cứ đâm phụt vào bao da. Tỷ nữ của ả còn gợi ý để Quân Dao đưa Tịnh Nhược lên chùa cầu phúc, nghĩ nhân cơ hội đó coi như tra lại ân tình lúc nhỏ của Tịnh Nhược. Sở Quân Dao liền đồng ý, dù sao hắn và con ả cũng chẳng thể nào đến với nhau được nữa, phải tìm cách giải thích rõ. Thiển Thiển tức con ả Bạch Liên Hoa này lắm rồi, màn động phòng đang tốt đẹp lại bị phá hỏng. Hư, chuyện này ả chưa xong với cô nàng đâu. Đêm đó Thiển Thiển nằm mơ thấy mẹ, chờ đến khi giật mình tỉnh dậy cô nàng càng quyết tâm tán đổ Sở Quân Dao để nhanh quay về thế giới thực. Thức dậy rồi thì không ngủ nữa. Cô nàng âm thầm thả khói mê vào phòng Tịnh Nhược rồi cho ả ta nếm thử liên hoàn tát. Dị là sáng hôm sau Bạch Liên Hoa bưng cái mặt xanh tím sưng húp của mình gào thét thảm thiết. Thiển Thiển đang cùng Danh trò chuyện thì Tử Hiên tới. Tiện đây cô nàng liền hỏi ra thắc mắc bấy lâu nay trong lòng. Tướng quân thực sự không có tiền sao? Tử Hiên liền nói cho cô nàng biết Sở Quân Dao có thể coi là đại quan nhất phẩm nghèo nhất kinh thành Bỏng Lộc, và tiền tích góp đều phát cho binh lính hết, cả những binh sĩ tử trận nữa ngài ấy đều phát rất nhiều trợ cấp. Trực xem ra Thiển Thiển phải đẩy nhanh tiến độ kế hoạch kiếm tiền rồi. Chỉ là không chờ cổ triển khai kế hoạch thì Mộng Trè gọi đến tặng cả một hòm châu báu trang sức luôn. Ôi cha, quả thực lóe mù mắt chóa rồi. Thế này ấy à, dù ông chồng có đi với gái Thiển Thiển cũng chẳng thèm để ý, còn nguyện ý uống hết cả bát thuốc bổ đắng ngắt. Trong phủ hạ nhân đồn phu nhân không được sủng ái. Tướng quân vừa nghe nói tiểu thư Tịnh Nhược bị bệnh bèn vội vàng chạy từ giường ra ngoài. Phu nhân nổi cơn ghen lồng lộn tới chỗ Tịnh Nhược tiểu thư gây sự, còn muốn dùng kim đâm giống y như một người phụ nữ tranh chùa đánh đá. Lão phu nhân vô tình nghe thấy được liền điều tra rõ ràng. Thiển Thiển vẫn chẳng hay biết gì mà nữ giả nam trang cùng Danh nữ giả nam trang đi kiếm tiền. Sau khi biết tin đồn là do Tịnh Nhược cố ý gây ra làm ý đồ hủy hoại thanh danh của con dâu thì lão phu nhân tức giận không thôi. Vốn dĩ chỉ vì mối quan hệ phía sau con nên bà mới phản đối con trai ở bên Tịnh Nhược. Nếu thực sự để cô ta gả vào nhà họ Sở e rằng sau này cũng không thể sống yên ổn được. Lão phu nhân là người có kinh nghiệm, nhanh chóng dẹp yên mấy chuyện trạch đấu này rồi sai người nhanh chóng báo tin cho tướng quân kêu hắn mau tới ngoại ô kinh thành luyện binh. Để có lý do hợp lý hơn, bà liền dùng thân phận trưởng công chúa đi gặp thành thượng. Khi Bạch Liên Hoa còn đang vui vẻ kéo Sở Quân Dao dạo phố còn giả vờ chật chân thì binh sĩ đi tới báo thánh thượng có chỉ lập tức tới ngoại ô luyện binh. Sở Quân Dao chỉ có thể giao ả ta cho tỷ nữ rồi rời đi. Bên này, Thiển Thiển gặp môi giới để xem có cửa hàng nào ok không thì mua lại. Người môi giới liền đưa cho nàng đến một cửa hiệu to tổ chẳng cực kỳ rộng, gặp ông chủ thương lượng giá bán. Cửa hàng này goa thực quá là vừa ý Thiển Thiển luôn. Chỉ là cô không ngờ ông chủ lại hét giá tận 1000 lượng vàng, đã thế còn bị tên béo con nhà quan thượng thư bộ lại nào đấy đến gây sự nữa chứ. Quả này chết chắc rồi. Tại phủ tướng quân, Triệu Tịnh Nhược về lão phu nhân liền ra vẻ quan tâm cái chân bị chật của ả ta rồi phạt tỷ nữ đánh trượng với lý do không chăm sóc tốt cho chủ nhân.
Tiếp đó bà vừa giả là hỏi han vừa ẩn ý cảnh cáo Bạch Liên Hoa khôn hồn thì đừng có mà xía vào chuyện vợ chồng nhà người ta, cái đồ tiểu ba vô liêm sỉ. Chưa hết lão phu nhân còn mời ta ăn bánh do Thiển Thiển làm trong tiếng kêu gào thảm thiết của tỷ nữ. Bên này, Thiển Thiển vẫn đang bị tên béo gây khó dễ còn muốn cổ ói ra 1000 lượng vàng cộng thêm dập đầu quỳ lại bồi thường tinh thần gì đấy cho gã. Cái đờ mờ cô có làm cái gì đâu mà đòi tiền nhỉ. Tuy nhiên địch đông ta ít cô chỉ đành nói mình là người của tướng phủ. Đáng tiếc không có gì để chứng minh thân phận, vậy nên tên béo mạnh dạn tự tin cho rằng Thiển Thiển giả mạo thân phận cho người tiến lên đánh cô nàng. Chỉ có điều gã ta chưa kịp đánh thì có người tới, là Nam Cung Hạo. Xem thái độ kiêu ngạo hống hách này xem ra tên béo Phú Như Hải không biết thân phận thật của Nam Cung Hạo, còn gọi người tới muốn đánh gãy chân cún của đối phương nữa. Đáng tiếc dù gì Nam Cung Hạo cũng là một hoàng tử được giáo dục đàng hoàng vẫn có chút gọi là công phu đối phó với mấy tên râu ria này. Người của nó đánh không lại người ta liền bắt đầu ngươi biết ta là ai không? Ta là công tử nhà đại qua nhất trong phẩm triệu Phú Hải quý đấy. Ái chà ghê gớm đấy cơ mà hậu trường của Nam Cung Hạo lớn hơn nhá. Ái chà tên báo đánh không lại người ta còn muốn báo người của phủ Kinh Triệu tới đấy hả? Trong lúc đó hai người trò chuyện kệ mẹ tên béo, Nam Cung Hạo nghe nói Thiển Thiển muốn mở tiệm cơm liền đề nghị bỏ tiền voi như là thay cho tiền cơm. Vừa mới bắt tay nhau xong thì Kinh Triệu Doãn tới, Phú Như Hải liền đổi trắng thay đen đổ cho Thiển Thiển tội cướp vàng và đánh người của gã. Kinh Triệu Doãn này mắt đúng mù thế mà cũng không nhận ra tam hoàng tử, còn muốn bắt người đi. Sắp sửa bị bắt đi thì Nam Cung Hạo kêu dừng lại, hắn ra thủ thỉ với Tô Thiển Thiển xem có đem miếng ngọc bội không. Thiếu Doãn của phủ Kinh Triệu không nhận ra anh ta, nhưng có thể nhận ra được ngọc bội hoàng gia. Mọi chuyện khó khăn hơn khi cô đã đem miếng ngọc bội đó đi cầm với giá rẻ rồi, anh cũng đành bất lực chạy trốn trước. Bất ngờ Sở Quân Đao xuất hiện đưa nữ chính đi trước sự ngỡ ngàng của Phú thiếu gia và Trương đại nhân, bọn chúng cầu xin nhưng cũng chỉ nhận được quả bơ của nam chính. Anh đưa Thiển Thiển về phòng chăm sóc vết thương cho cô, nếu trước kia Thiển Thiển mong có được tình yêu là để về nhà thì bây giờ trái tim cô đã trao cho chàng mất rồi. Lát nữa anh phải đến quân danh nên tối nay chàng sẽ để Tử Hiên mang một đội hộ vệ gồm 100 người đến cho cô. Thiển Thiển thấy vậy thì rêu rao quá nhưng mà hãy chuẩn bị những anh chàng nào cao, đẹp trai, dũng mãnh, trông sẽ có cảm giác an toàn. Cô gái này đúng là tranh thủ quá mà, có voi lại đòi tiên đúng là nhức hết cả đầu. Hai người cận vệ lúc này đang đứng nhìn lén, mặc dù nhìn cử chỉ thân mật của cặp đôi trước mặt nhưng họ vẫn nghĩ người Sở Quân Đạo thực sự để ý vẫn là Tịnh Nhược tiểu thư. Trong cung Thái hậu nương nương truyền lệnh muốn gặp phu nhân, vừa gặp thôi bà đã ấn tượng trước sự dẻo mồm, hoạt bát của Tô Thiển Thiển. Cô tự nhủ trong lòng, chuyện nhỏ, hôm nay chị đây làm huynh nở mày nở mặt rồi nhỉ. Sau khi trở về cung, Nam Cung Hạo bắt đầu lý do với các tiểu cung nữ, với thân phận của chàng mà đánh giết bên ngoài thì đúng là mất thể diện. Anh đưa cho tiện khế đất, chàng coi tiền bạc như rác nên cái này đáng là bao. Nhưng trong tim anh cô vẫn là quan trọng nhất, nếu lấy không như vậy thì cũng hơi ngại nên cô sẽ cho chàng cổ phần. Nàng muốn tiệm cơm của cả hai nổi tiếng khắp cả nước. Tại phòng của nam chính, người cận vệ thông báo chính Tịnh Nhược đã lan truyền lời đồn hủy hoại thanh danh của phu nhân. Nguyên nhân cốt lõi chính là Sở Quân Đao, do chàng thơm ngon hấp dẫn quá khiến nữ nhân nào nhìn thấy cũng muốn cắn vài miếng. Và cũng một phần chàng khoan dung với tiểu thư Tịnh Nhược quá rồi. Chuyện bịa đặt lần này anh không nói nửa câu nặng lời, nếu Thiển Thiển mà biết chắc khó chịu lắm đây. Sở Quân Đao giải thích là hồi nhỏ cả hai bị bọn buôn người bắt cóc, nhờ có cô mà chàng mới có thể thoát được, nên có ơn rất lớn với anh, nên Sở Quân Đao đã hứa với nàng ấy sẽ dùng cả đời này để báo đáp. Nhưng ân tình không phải tình yêu, chàng hoàn toàn có thể dùng cách khác báo đáp cô ấy. Đừng đợi đến lúc tổn thương trái tim phu nhân thì hối hận cũng không kịp. Nhưng Sở Quân Đao đã có lập trường riêng trong việc này rồi thì rất khó có thể lay động anh. Tối hôm đó, Tịnh Nhược muốn gặp Tô Thiển Thiển nên sai nữ nô tỳ đi gọi cô. Mới gặp cả hai đã diễn một kịch bản khá thuần thục như được tập duyệt trước đó. Tô Thiển Thiển khen Tịnh Nhược trong sáng, tao nhã như hoa sen, cảm thấy khá phấn khích trước lời khen đó. Tịnh Nhược mời cô dùng trà dưỡng sinh hãm bằng sen tuyết thiên sơn, cảm giác trong trà có gì đó nữ chính thấy khá bất an. Cô muốn Tịnh Nhược vào thẳng vấn đề chính luôn xem có chuyện gì cần giải quyết. Tịnh Nhược lấy trà thay rượu xin lỗi cô vì chuyện đêm qua và những lời đồn ngoài kia. Do nàng quản lý không nghiêm mới để những nô tỳ đó nói lung tung khắp nơi. Tịnh Nhược và Di Mẫu đã dạy dỗ cô ta rồi nên mong Thiển Thiển thông cảm. Nữ chính tự nhủ thảo nào thấy nữ nô tỳ vừa lẫy chân thấp chân cao, làm anh hùng bàn phím thời cổ đại đúng là thê thảm. Thiển Thiển chấp nhận lời xin lỗi và đi về phòng của mình. Sáng hôm sau khi đang nghĩ sẽ phải tiêu bao nhiêu tiền để đầu tư một nhà hàng 5 sao tại nơi đất khách quê người thì Sở Quân Đao tiến vào với vẻ mặt khá nghiêm trọng. Thì ra Sở Quân Giao đến để hỏi cô về việc lấy cắm loan phượng phối của Tịnh Nhược. Này đúng là mưu mô mà nhờ người ta đến để giảng hòa mà bây giờ lại đổ lỗi cho Thiển Thiển trộm cắp, đúng là hết thuốc chữa. Tịnh Nhược quỳ xuống cầu xin cô hãy trả lại cho loan phượng phối. Chỉ cần nàng trả lại thì có thể tùy ý lựa chọn những thứ quý giá trong chiếc hộp này. Bất lực trước mà nhập vai như diễn viên Hollywood, Thiển Thiển bộc phát cảm xúc. Ngay cả khả năng phân biệt phải trái mà huynh cũng không có. Mẫu thân ban cho cô nhiều vàng bạc châu báu đến vậy thì có cần phải lấy trộm không? Sở Quân Giao lệnh cho cận vệ của mình đi điều tra hết tất cả các tiệm cầm đồ quý giá trong kinh thành. Bên cạnh anh Nhược Tinh vẫn không ngừng khóc lóc. Ta nhập vai đúng là quá đỉnh mà. Sau một hồi tìm kiếm đã tìm thấy được loan phượng phối tại một tiệm cầm đồ và người bán món đồ quý giá đó tên là Tô Thiển Thiển, một sự sắp đặt không một vết xước. Quả này khó lòng để cô biện minh rồi. Sở Quân Giao đã mất hết niềm tin vào nữ chính. Cô hết tiền thì có thể đến tìm anh, huống chi phải làm những việc đê tiện như vậy. Thiển Thiển hỏi chủ tiệm có nhớ tên mang loan phượng phối đến đó không thì hắn lắc đầu. Vì một ngày có quá nhiều khách hàng đến nên không nhớ rõ. Đang bế tắc không có đường lui thì Nam Cung Hạo bước tới giải cứu cô khỏi mớ hỗn độn. Anh cho gọi Hồng Thanh là người tình của chủ tiệm cầm đồ đến, vì bị sợ liên lụy đến bạn gái của mình. Chủ tiệm mới bất đắc dĩ nói ra là do nô tỳ của Tịnh Nhược mang đến và ký tên của Tô Thiển Thiển. Quay mặt vào Tịnh Nhược, khuôn mặt lộ rõ vẻ cầu xin mong được cô cứu giúp. Mọi chuyện đã được phanh phui, Tịnh Nhược chỉ đành đổ hết tội cho nô tỳ của mình, mong Thiển Thiển sẽ bỏ qua cho Nhưng sau bao nhiêu chuyện xảy ra thì chắc chắn không thể nương tay cho bọn chúng. Làm sai chuyện, kẻ nào nên đưa tới quan phủ thì đưa tới quan phủ, kẻ nào nên phạt thì phải bị phạt.
Sau một hồi im lặng, Sở Quân Giao lúc này mới chỉ trích Tịnh Nhược, nếu là người của muội phạm lỗi vốn không nên là bản tướng quân trừng phạt, nhưng cô lại làm hại phu nhân của bản tướng quân nên không thể không phạt được. Anh dắt cô đến nơi riêng tư và xin lỗi về chuyện hôm nay. Lúc nghe bọn họ nói cô, anh giận đến mức đầu óc mê muội. Dù sao cũng không phải chuyện to tát gì nên cô tha lỗi cho anh, chỉ là nữ chính cảm thấy anh là một tướng quân nếu không có khả năng phân biệt đúng sai thì sẽ làm rất nhiều người vô tội bị hại. Sở Quân Giao hỏi cô và Nam Cung Hạo có quan hệ gì và không cho nàng tiếp xúc quá thân thiết với hắn ta. Nam chính dường như đã bắt đầu cảm nhận được những nơ ron thần kinh nhói lên trong người khi Tô Thiển Thiển quá thân thiết với chàng trai khác. Sáng hôm sau khi đang trò chuyện với Tử Hiên, với khả năng của mình anh hoàn toàn có thể giải quyết được vụ việc hôm qua, nhưng do anh để tâm đến phu nhân nên mới vội vã biết kết quả. Dựa trên kinh nghiệm tình cảm trên giang hồ bao năm qua của anh thì Sở Quân Giao đã thích Tô Thiển Thiển. Anh phản bác ngay, cô ta chẳng những nhan sắc bình thường mà còn lôi thôi lười biếng, đặc biệt cứ thấy tiền là mắt sẽ mở to như kẻ hám tài, không có bất cứ một ưu điểm nào. Anh thậm chí còn không muốn nhìn nữa, huống chi là thích cô ta. Khi cung nữ đi vào mang theo cơm canh mà phu nhân nấu cho anh thì nam chính vui mừng khôn xiết. Vừa rồi còn không để mắt đến phu nhân, giờ đã trở thành người giữ thức ăn, đúng là mấy kẻ tự cao, ha ha. Chuyển cảnh, nữ nô tỳ của Tịnh Nhược đã trở về sau những hình phạt thích đáng, cả hai thủ thỉ vào tay nhau với những kế hoạch mới để loại bỏ Tô Thiển Thiển khỏi tầm mắt của Sở Quân Giao. Tịnh Nha suốt ngày ăn đòn thay tiểu thư đến nỗi mông nở hoa luôn rồi. Mặc dù thân tàn ma dại nhưng ả vẫn bày cách hãm hại Thiển Thiển. Mẹ chồng gọi nữ chính đến nói chuyện tiệm cơm, tưởng bà sẽ ngăn cản, ai ngờ lại ủng hộ nhiệt tình. Cô trả lời thật lòng mở tiệm cơm là để kiếm tiền, vì ở chỗ mình không có tiền không làm được gì hết, dù có ăn không khí cũng không tìm được vị trí tốt. Ăn uống sinh hoạt các ngành các nghề đều cần tiền. Vì mải nói quá mà cô quên mất thân phận của mình hiện tại là tiểu thư ở phủ quốc công. Lão phu nhân không ngờ cuộc sống của cô khổ sở như vậy, nàng đành tiếp tục câu chuyện muốn tích góp tiền để cứu muôn dân. Mẹ chồng khen cô con dâu ngoan ngoãn, sau này có vấn đề gì thì nhớ đều có nhà họ Sở chúng ta làm hậu phương vững chắc cho con, cứ mạnh dạn tiến bước, còn cho cô thêm một đống đồ ngủ. Có vẻ Thiển Thiển rất mong đợi đêm động phòng hoa trúc, ngay cả trong mơ cũng thấy mình và phu quân lan giường. Hôm nay tiệm cơm của Thiển Thiển khai trương miễn phí tất cả đồ ăn. Tịnh Nhược ghen ăn tức ở không làm được gì, nhưng vẫn còn lá bài là Tôn tiểu thư đanh đá. Bà chị khó ưa dẫn người tới tiệm cơm làm càn, bảo rằng nếu không ra gặp thì sẽ cho người hoại sạch. Nam Cung Hạo đích thân ra tiếp đón, đằng kia lại không biết mình chọc ổ kiến lửa, ngang nhiên cho người đập phá đồ đạc. Đang định vào cản thì anh bị Tô Thiển Thiển giữ lại. Cô có vẻ không để tâm đến hành vi của bọn chúng lắm, để cho cô ta đập. Thiển Thiển chơi lớn để bọn chúng đập thoải mái, đập sướng tay rồi thì bắt đền gấp 3. Trương đại nhân xuất hiện gọi Nam Cung Hạo và Thiển Thiển một tiếng điện hạ và phu nhân, bế hết mấy tên đó về chịu tội. Tiệm cơm mới mở ngày đầu tiên đã kiếm được khối tiền, ổn định sẽ mở thêm chi nhánh trên cả nước, mở dịch vụ giao hàng, đào tạo nhóm đầu bếp, đặc biệt mở thành chuỗi nhà hàng. Kinh doanh thời cổ đại thì chỉ có hốt bạc. Đang rất hào hứng thì nữ chính vô tình vấp ngã, rất may Nam Cung Hạo đứng đó và đỡ cô dậy. Hành động này của hai người đã bị Tịnh Nha nhìn thấy. Kế hoạch của Tịnh Nhược thất bại thảm hại nhưng cô ả lại lắm mưu nhiều kế. Mấy bà thím vào tiệm cơm liên tục bàn tán chủ tiệm cơm là phu nhân tướng quân mà cả ngày ở bên nam nhân khác, tốt nhất là không nên đưa đàn ông vào quán này ăn kẻo bị quyến rũ. Tử Hiên cầm mấy cành cây nói năng kỳ lạ, anh mặc bộ đồ màu xanh lá cây và rải lá lên bồn tắm của Quân Giao, thì ra là muốn ám chỉ với tướng quân rằng anh sắp bị cắm sừng. Sáng hôm sau, Tịnh Nhược diễn màn kịch dạy dỗ người hầu trong phủ không được nói đến chuyện Tam điện hạ đưa phu nhân về nhà và cố tình để Sở Quân Giao nghe được. Lúc này anh đã bị mê muội thật rồi. Vào buổi tối Thiển Thiển được mời tới gặp đại tướng quân, không tới thì anh sẽ tự đến, nghĩ bụng chỉ cần giải thích mấy câu, ai ngờ Quân Giao muốn cô tắm rửa cho mình. Đang định bỏ đi thì Quân Giao kéo cô lại, cúi sát người xuống làm Thiển Thiển ngại chết đi được. Trước ánh mắt si tình của Quân Giao, cô cũng đành phải nghe lời. Trải nghiệm lần đầu cô cởi đồ đàn ông, lão phu nhân biết chuyện cười không ngậm được miệng, còn phải chuẩn bị canh cho đôi bạn trẻ. Thiển Thiển xong việc muốn bỏ chạy mà không được, vì đại tướng quân này lúc trước bảo cô đừng mơ mộng hão huyền, bây giờ lật mặt bảo cô là phụ nữ của bản tướng quân, không ai được động vào cả, ngang ngược số 2 không ai số 1. Nói rồi anh quay người cô lại, khóa môi đầy ngọt ngào trước hàng nghìn ánh mắt đang dõi theo. Nhiều anh em FA có thể khó chịu với đoạn này thì tua nhanh lên nhé, không lại giải cả chảy. Ngay thời khắc quan trọng thì bà dì lại tới tìm Thiển Thiển, phá hỏng chuyện tốt của đôi tình nhân trẻ. Tướng quân dính vợ như nam châm, còn không ngừng lên mặt với tình địch, không má nào chịu nhường má nào, nhìn nhau cháy mắt, nếu không có Thiển Thiển thì đánh nhau to. Nam Cung Hạo nhìn vợ chồng người ta tình cảm thì khó chịu vô cùng. Mãi đến lúc ăn cơm còn mặt mày nhăn nhó khi thấy cặp đôi phát cơm chó ngay trên bàn. Tập này có vẻ khá đã mắt người xem. Mọi người đang cùng nhau nâng chén chúc mừng thì duy nhất Nam Cung Hạo nốc sạch một mình. Hai người đàn ông cùng gắp thức ăn cho Thiển Thiển, liệu cô sẽ xử lý vấn đề này như nào đây? Sao huynh lại gắp đồ ăn cho nữ nhân của ta? Vì nàng ấy là cộng sự nên Nam Cung Hạo gắp đồ cho cô ấy là lẽ đương nhiên. Thiển Thiển rất nghe lời phu quân nói với Nam Cung Hạo đừng cố cưa cẩm trước mặt nam thần của mình. Tam điện hạ bị đá bay ra chuồng gà, nhìn hai đôi uyên ương ngọt ngào chăm sóc nhau quá thất vọng mà bỏ đi luôn. Thiển Thiển hôm nay không vui lắm, cô nhớ mẹ rồi cũng không muốn đón sinh nhật ở đây. Về nhà không một bóng người, Quân Giao bất ngờ xuất hiện ôm cô bay lên nóc nhà. Từ nay anh sẽ là người đón sinh nhật cùng Thiển Thiển. Ngắm đèn lồng bay khắp trời, dựa vai người mình thương thì còn gì bằng. Tịnh Nhược bị hoàng hậu dạy dỗ không có được Quân Giao còn bị một nha đầu nẫng tay trên. Trước mắt hoàng đế ngày càng khống chế triều đình tốt hơn nên không còn nhiều thời gian nữa. Nếu ngay cả chuyện này cũng không làm được thì cô biết rõ hậu quả rồi đấy. Khách tới quán ăn cơm lại làm loạn, bảo trong đồ ăn có độc lại ra tay đánh người. Thiển Thiển lấy vậy lao ra ngăn cản thì bị bọn chúng đẩy ra. Rất may Quân Giao xuất hiện cùng với sự hỗ trợ của Tử Hiên dẹp loạn đám côn đồ một cách nhanh chóng, không để Nam Cung Hạo quan tâm Thiển Thiển. Vợ ai thì để người đó chăm sóc, anh bế cô lên đưa nàng về phòng. Lúc này anh em ai đang ăn ớt cũng không thể cay bằng Tam thái tử. Tại phủ tướng quân đang nắn nót xoa xoa rất nhẹ nhàng, Trang bất ngờ đẩy mạnh người nàng về phía trước. Tiếng khục vang lên rõ ràng, pha này chắc phải sướng gấp mấy lần đi massage. Sau tình huống đó, cánh tay nàng hết đau một cách thần kỳ. Dạo này nàng không đắc tội với ai nhưng mà những khó khăn cứ kéo đến nhiều vô kể.
hay tại quán cơm đông khách quá, họ đố kỵ nên mới cố ý tìm người đến gây rối. Đang lải nhải thì Sở Quân Dao kéo cô vào trao nàng nụ hôn đầy ngọt ngào. Đang chìm đắm trong không khí lãng mạn thì Tử Hiên vào phá đám, mấy tên côn đồ chọn tự sát mà không hé răng nói gì, xem ra phải bảo vệ Thiền Thiền kỹ hơn. Muốn có không gian riêng mà ra hiệu mãi Tử Hiên vẫn không hiểu. Phải ăn cơm chó mới chịu ra ngoài, Quân Dao muốn nấu canh bổ xương cho phu nhân, cô lại quậy đục nước kéo anh ở lại cùng mình. Không cần nói anh cũng biết vụ này do Tịnh Nhược gây ra. Phủ tướng quân không còn thích hợp để Trà Xanh ở lại nữa. Tịnh Nhược nói đến tình cảm đối phương dành cho nhau còn định lấy cái chết chứng minh mà không thành. Bị Phũ Phàng không thương tiếc cô ta phải cầu cứu hoàng hậu, mà đã sắp ổn thỏa rồi, chỉ cần Tịnh Nhược tùy cơ ứng biến thôi. Vì tay nghề nấu nướng cao siêu nên Thiển Thiển được vào bếp nấu nướng cho thái hậu, bà được thưởng thức bao nhiêu đồ ngon, tinh thần tốt hơn hẳn. Hoàng thượng rất hài lòng phong Thiển Thiển là công chúa Ngũ Phong. Trước kia Thiển Thiển có một nha hoàn tên là Hương Nhĩ nhưng bị thuộc hạ của nhị tiểu thư hại chết. Cơ hội trả thù tới rồi nhưng mà cũng phải tìm cơ hội thích hợp để dạy dỗ bà chị gái xấu xa này. Thiển Thiển chọn đúng chỗ lượn lờ trước mặt Hàm Yên, chọc tức vài câu khiến cô ta điên tiết. Cho người đánh Thiển Thiển nhưng giờ nàng là công chúa, chức vụ cao quý có phải ai muốn chạm vào là được đâu. Chưa kịp phản hồi lại thì đã bị Thiển Thiển và mặt không thương tiếc, vừa có tiền vừa có quyền, cô ra giá ai có thể dạy dỗ nữ nhân này thì một đấm là một lượng bạc. Hàm Yên bị đánh cho tả tơi kêu cứu nghe rất hả dạ. Tô Quốc Công xuất hiện đòi công bằng cho gái yêu, thấy công chúa Ngũ Phong thì giấy ngang nịnh nọt lấy lòng con gái nhanh còn kịp. Thiển Thiển chỉ biết lắc đầu ngán ngẩm. Ông đặc biệt tới thăm nhà thông gia, có mẹ chồng chống lưng, Thiển Thiển liền nhắc đến của hồi môn cha đang nợ mình lúc cô được gả đi, cô đã soạn ra cả một danh sách. Chị gái nghe xong không lọt tai liền lên tiếng ngăn cản, lão phu nhân châm chọc thêm mấy câu, không ngờ Thiên Kim phủ Quốc Công lại không hiểu lễ nghĩa như vậy. Hàm Yên bị bắt quỳ xuống xin lỗi Thiển Thiển nhưng mà cô không cần, quan trọng hơn vẫn là của hồi môn. Tô Quốc Công đành nhận lấy danh sách dài như sớ, con gái đưa cho vừa khóc vừa cười. Thiển Thiển còn muốn một người nữa là Cao Hữu Hòa bên cạnh chị gái, kết cục của hắn cũng bầm dập không khác gì Hàm Yên, làm hai người rất hả hê. Sáng hôm sau khi đang dặn dò về chế độ dinh dưỡng cộng thêm các bài thể dục cho lớn tuổi mà cô dạy cho bà bất ngờ nôn mửa ra và ngất xỉu. Liệu đã có ai tác động vào khiến thái hậu như vậy không? Trước tình huống ngàn cân treo sợi tóc, thái y chẩn đoán bị trúng độc nặng nhưng không biết là độc gì, cũng không biết chữa làm sao. Kết quả là Thiển Thiển phải quỳ trước điện Cần Chính, Quân Dao không để cô một mình tới quỳ cùng cô. Trời có sập xuống anh sẽ chống đỡ, có người hãm hại chắc chắn là sẽ nhắm vào nhà họ Sở. Khung cảnh nơi đây u ám quá, cô lại có cảm giác muốn về nhà, nhưng Sở Quân Đoàn đã nắm lấy tay cô. Có anh ở đây nên nàng không phải lo sợ gì hết. Tô Thị làm hại thái hậu, giam vào Thiên Lao, tước danh hiệu đại tướng quân của Sở Quân Đao, thu hồi binh quyền, giam vào ngục tối. Chờ ngày xử lý. Danh suối Nam Cung Hạo đi cướp Thiên Lao nhưng anh làm gì có gan đó. Không cướp cũng được nhưng ít nhất cũng phải hối lộ đi thăm tù. Nơi đây thật tối tăm, với những chiếc khóa tay, khóa đầu và khóa chân khiến cho cảnh tượng trở nên vô cùng đáng sợ, tạo nên một không khí nặng nề và đầy áp lực cho những ai phải chịu đựng trong đó. Cứ nghĩ vợ chồng nhà này chịu uất ức ra sao, ai ngờ ăn uống lo say với lính gác, đi đâu cô cũng hòa tan được. Quân Dao muốn gặp hoàng thượng một lần không có cách thì Nam Cung Hạo phải nghĩ ra cách. Vừa nhắc hoàng thượng đã xuất hiện, đã tìm được chứng cứ anh bán nước cho giặc ở thư phòng. Chuyện thành ra như vậy, hoàng thượng chỉ có thể tin vào chứng cứ, người trong hoàng gia là không nên tin nhất. Ông muốn hai người bàn bạc với nhau, một trong hai sẽ có người phải chít. Không tới giây phút cuối cùng chắc chắn Tô Thiển sẽ không từ bỏ mạng sống của mình, thế nhưng nếu phải chọn thì cô chọn Cố Quân Dao được sống. Dù sao cũng đã từng chết một lần rồi, chơi gian lận nhiều ngày như vậy cũng đáng giá. Cô mang đối phương có thể sống thật tốt sau khi mình đi. Thế gian này có trăm ngàn người đẹp, qua một thời gian hẳn là hắn cũng sẽ quên cô ngay thôi. Gặp được Sở Quân Dao, Thiển Thiển cảm thấy bản thân đã dùng hết tất cả may mắn của mình. Thời hạn nhiệm vụ ngày càng gần nhưng trong lòng cô lại không thấy thoải mái, ngược lại còn sầu não hơn. Vốn cứ tưởng rằng có thể thoải mái vậy mà đến khi thực sự đối mặt trong lòng lại thấy áy náy và khó chịu vô cùng. Đôi trẻ trao nhau nụ hôn nồng nhiệt đắm đuối như muốn quên hết tất cả. Nếu không phải còn đang ở trong Thiên Lao khéo có lẽ đã lăn giường rồi. Thái giám tuyên hoàng thượng có chỉ, Sở Quân Dao và Tô Thị bán nước cho giặc, hạ độc thái hậu chém đầu ngay tức khắc. Chỉ chờ có thế hoàng hậu liền vươn tay nhân cơ hội này đổi hết tất cả người hầu thân cận của hoàng đế đi, khiến ông tức giận không thôi. Liền hạ lệnh cho Lý hộ vệ để cho các binh lính bảo hộ hai bên trái phải và đóng cửa cung ngay lập tức. Bên này hoàng hậu không muốn chờ thêm nữa, cùng nhị hoàng tử và Trương Tịnh Nhược còn có Lý tướng quân sắp xếp các tướng sĩ chuẩn bị ép vị thoái vị soán ngôi. Trước tiên phải khổng chế gia quyến hoàng gia trước. Nam Cung Hạo không ngờ tới có ngày nhị ca Nam Cung Nguyệt lại dám ra tay với mình và phụ hoàng. Có điều địch mạnh ta ít, y đánh không lại, chỉ đành 36 kế chuẩn là thượng sách. Hiện giờ cả thành đều giới nghiêm kỳ kinh vệ cũng được điều động với số lượng lớn. Cứ thế này Nam Cung Hạo lo phụ hoàng sẽ gặp nguy hiểm, bèn quay trở lại hoàng cung. Thời gian trôi qua, hoàng hậu mang theo binh sĩ một đường tấn công vào hoàng cung, đi đến thư phòng bao vây hoàng đế, bắt ông phải viết chỉ truyền ngôi cho nhị hoàng tử. Ông không chịu, bà ta liền ra lệnh giết. Đáng tiếc Sở Quân Dao chẳng những không chết mà còn có mặt tại đây làm vài đường quyền xoẹt xoẹt chém chết tất cả tướng sĩ của bao gồm vương tướng quân gì đó. Tô Thiển Thiển cũng đi ra cười như được mùa, vẫy tay chào Bạch Liên Hoa, Tịnh Nhược. Con không ngờ cả hai người này thế mà lại còn sống. Ngay cả Nam Cung Hạo giờ cũng mới biết, thực ra hoàng thượng và Sở Quân Dao đã sớm biết lòng bất chính của nhà hoàng hậu từ lâu. Bà ta vẫn luôn lén cho người bỏ độc mãn tính vào thực ăn của hoàng thượng, rồi gọi Thiển Thiển vào cung phụ trách bữa ăn hàng ngày của thái hậu, rồi lại cho người lén bỏ độc vào trong cơm của thái hậu vu oan cho Thiển Thiển. May mà cô kịp thời rửa ruột cho ngoại tổ mẫu mới cứu được người. Để diệt trừ cánh tay đắc lực của hoàng thượng, hoàng hậu còn cấu kết với một số đại thần bất chính vu oan cho Sở Quân Dao tội bán nước cho giặc. Tịnh Nhược, Bạch Liên Hoa cũng lén bỏ một ít chứng giả cớ giả vào phủ tướng quân chứng thực tội bán nước cho giặc của Sở Quân Dao. Hết cách bọn họ chỉ có thể tương kế tự kế chờ dần bò ra khỏi hang thoai. Hoàng hậu cũng không ngờ tới mình thế mà lại thua trắng tay. Trương Tịnh Nhược đến giờ phút này vẫn gọi Quân Dao ca ca, nói bản thân làm vậy là vì quá yêu hắn, muốn được hắn tha thứ. Sở Quân Dao chưa bao giờ thấy Tịnh Nhược lại xa lạ như lúc này. Cô bé cùng mình trải qua hoạn nạn bị bắt cóc hồi còn nhỏ, nay còn đâu.
Tại sao lại có thể thay đổi đến nước này? Sao lại để quyền lực và khát vọng nuốt chửng bản thân như thế? Đừng tưởng rằng hắn không hiểu tâm tư của Bạch Liên Hoa muốn gả cho nhị hoàng tử để sau này lên ngôi hậu chứ không phải hắn. Thấy hắn có tác dụng mới dùng tình cảm để thao túng, không còn tác dụng liền hủy hoại. Tịnh Nhiêu thấy thái độ của hắn quá cứng rắn liền phát điên chất vấn đủ kiểu. Hoàng hậu không ngờ tới đứa con mình dứt ruột đẻ ra lại có thể bán đứng mình, thậm chí còn hèn nhát quỳ gối cầu xin như một con cún. Chỉ là dù có thế nào hoàng đế cũng sẽ không tha cho bọn họ, tạm giam vào thiên lao chờ ngày xử trảm. Chàng dẫn nàng tới một bên hồ để nói chuyện về việc muốn bỏ cô nương này. Nghe xong thì nữ chính có chút hơi ngạc nhiên, nhưng thực chất là nam chính thấy lễ thành thân của hai người trước kia quá qua loa nên bây giờ muốn tổ chức lại. Mùng thì nói là không già rồi không cần đâu, nhưng cô nàng lại bày tỏ rằng rất muốn, còn nói không thể thiếu tam thư lục lễ, muốn kiệu phải có 8 người khiêng và pháo nổ vang xa vạn dặm, rồi còn cả đội đón dâu kéo dài cả 100 dặm nữa chứ. Bởi vì cô muốn cho Tô Thiển Thiển biết rằng cô ấy đã thực sự gặp được một người có thể yêu mình bằng cả mạng sống, cũng như không cần sống lệ thuộc phải nhìn sắc mặt người khác nữa. Thế rồi tối đó cả hai đã rủ nhau ngồi làm tí tửu. Sở Quân Giao thấy nữ chính giơ một ngón tay lên cứ tưởng nàng chỉ uống được một chén, nhưng ai ngờ rằng cô uống mãi không say đâu. Hai người vừa uống vừa tâm sự tuổi hồng thì nam chính được vài chén đã gục đầu vào vai vợ mình rồi. Cô nhìn chàng và tự hứa sẽ mãi ở bên cậu cho dù thế nào đi chăng nữa. Giờ hợi ngày thứ bố 9 vào lúc 10 giờ đêm, tiếng gõ mõ vang khắp khu phố. Bên trong phòng nữ chính gặp phải ác mộng tỉnh dậy. Cô nói rằng không phải mình không muốn trả lại cơ thể cho cô ấy mà là sợ mất Sở Quân Giao. Nàng cũng thừa nhận mình không phải là Tô Thiển Thiển thực sự mà cô ấy đã ngỏm trước khi được gả đi rồi, nhưng chàng không tin. Thời hạn cũng đã đến rồi và cô phải hoàn thành nhiệm vụ, nếu không sẽ bị tan thành mây khói. Thấy vợ nhỏ tủi thân như vậy thì Quân Giao đã an ủi cô nàng và nói rằng chúng ta hãy cùng trân trọng từng phút từng giây của hiện tại. Trước kia có rất nhiều sự cản trở làm họ không thể thực sự ở bên nhau, nhưng lần này thì khác rồi. Nam chính ghé sát muốn hôn nữ chính nhưng đã bị cô đẩy ra. Thứ nàng muốn là được tồn tại mãi mãi ở đây, nhưng giờ cũng hết cách rồi. Vì nếu không hoàn thành nhiệm vụ thì cũng sẽ tan thành mây khói, nên hai người đã hôn nhau tòe cả mỏ, sấm chớp đùng đoàng. Và ở hiện đại thì Thiển Thiển cũng đã tỉnh lại. Cô ôm lấy mẹ vừa khóc vừa kể rằng mình có một giấc mơ rất đẹp, không muốn tỉnh lại. Thế nhưng vì lo cho sức khỏe của mẹ nên nữ chính đã quyết định quay lại. Hỏi ra thì mới biết bà có bệnh gì đâu, chỉ là có tí tuổi già không sống được mấy chục năm nữa thôi. Nghe vậy thì Tô Thiển Thiển dãy đành đạch bảo biết thế không về nữa cho xong. Bất ngờ lúc này bác sĩ kiểm tra cho cô bước vào lại giống hệt với Sở Quân Giao. Bà mẹ cũng bảo người hôm nay nàng xem mắt chính là cậu ấy mà lại còn là bác sĩ ở, đúng thật qua là trùng hợp. Thiển Thiển thấy vậy thì gọi lớn tên cậu rồi lao tới. Bên này hai người cũng lao vào ôm nhau trong sự sung sướng. Vậy là bộ phim Phủ Tướng Quân có một tiểu chủ nương kết thúc ở đây, một cái kết có chút gọi là viên mãn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Nếu thấy hay thì cho mình một like và đăng ký kênh nhé. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo này.